Dầu mỏ không chỉ là một loại nhiên liệu, nó là biểu tượng của quyền lực địa chính trị. Từ khi trở thành huyết mạch của nền kinh tế toàn cầu, dầu đã biến các quốc gia thành kẻ thắng người thua trong trò chơi chính trị thế giới. Hãy bắt đầu với Trung Đông, cái tên mà chỉ cần nhắc đến là người ta nghĩ ngay đến dầu. Khu vực này nắm giữ hơn 50% trữ lượng dầu toàn cầu, với những nước như là Ả Rập Xê Út, Iran, Iraq đứng đầu bảng. Nhưng không phải ngẫu nhiên mà Trung Đông luôn là điểm nóng. Từ khi Anh và Pháp chia nhau vùng đất này sau Thế chiến thứ nhất, dầu mỏ đã trở thành lý do chính để các cường quốc nhảy vào can thiệp. Nhìn vào Mỹ, ta thấy rõ họ chơi trò địa chính trị với dầu mỏ như thế nào. Sau Thế chiến thứ hai, Mỹ nhanh chóng nhận ra rằng kiểm soát dầu Trung Đông là cách duy trì vị thế siêu cường. Năm 1945, Tổng thống Mỹ Roosevelt đã gặp quốc vương Ả Rập Saudi trên một tàu chiến ở kênh Suez, ký kết một thỏa thuận lịch sử. Mỹ bảo vệ Ả Rập Saudi, đổi lại được tiếp cận nguồn dầu dồi dào. Từ đó, Mỹ xây dựng các căn cứ quân sự ở vùng vịnh, biến khu vực này trở thành sân sau chiến lược. Đến chiến tranh lạnh, dầu mỏ còn là công cụ để Mỹ kiềm chế Liên Xô. Họ hỗ trợ các chế độ thân phương Tây ở Iran, Iraq để đảm bảo dầu không rơi vào tay của Moscow. Nhưng Mỹ không phải là tay chơi duy nhất. Nga với trữ lượng dầu mỏ khổng lồ ở Siberia và biển Caspi cũng dùng dầu như một vũ khí địa chính trị. Ví dụ năm 2006 và 2009, khi Nga cắt nguồn cung khí đốt mà nguồn gốc thì cũng từ dầu mỏ và ga cho Ukraine trong mùa đông lạnh giá. Động thái này không chỉ khiến Ukraine điêu đứng mà còn gửi thông điệp đến châu Âu: đừng đùa với chúng tôi. Đến năm 2014, khi xung đột Ukraine nổ ra, Nga tiếp tục dùng dầu và khí đốt để gây áp lực lên EU. Châu Âu phụ thuộc rất nặng vào năng lượng từ Nga đã rơi vào thế kẹt. Trừng phạt Nga thì tự làm khó mình, mà không trừng phạt thì mất mặt. Dầu mỏ trong tay Nga đã trở thành một công cụ để thao túng chính trị ở trong khu vực. Rồi còn Trung Quốc, một gã khổng lồ đang lên. Với nhu cầu dầu tăng vọt để nuôi nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, Bắc Kinh không ngồi yên chờ đợi sung dụng. Họ lao vào châu Phi, ký hợp đồng với Nigeria, Angola, Sudan để khai thác dầu. Ở Trung Á, Trung Quốc xây dựng đường ống dẫn dầu từ Kazakhstan về tận biên giới của mình. Rồi còn những vụ tranh chấp nữa. Hay dự án vành đai con đường mà Trung Quốc rầm rộ quảng bá cũng là một mục tiêu rõ ràng, bảo vệ tuyến vận chuyển dầu từ Trung Đông sang Ấn Độ Dương về cảng của họ. Dầu mỏ biến Trung Quốc từ một nước ngoài cuộc trở thành một tay chơi không thể xem nhẹ. Và Ấn Độ cũng vậy. Ấn Độ là một nước nhập khẩu dầu lớn trên thế giới. Ấn Độ phụ thuộc nặng vào Trung Đông và đang cố gắng đa dạng nguồn cung bằng cách hợp tác với Nga và Mỹ. Nhưng sự cạnh tranh với Trung Quốc ở Ấn Độ Dương, tuyến đường dầu huyết mạch khiến cho New Delhi phải tăng cường hải quân, xây dựng liên minh với Nhật, Úc qua nhóm bộ tứ. Dầu mỏ vì thế không chỉ tạo liên minh mà còn khơi mào những cuộc đối đầu giữa những nước lớn. Như vậy, dầu mỏ là con bài chiến lược mà ai cũng muốn nắm. Nó quyết định ai mạnh, ai yếu trên bàn cờ địa chính trị. Từ Trung Đông đến Bắc Cực, từ Mỹ đến Trung Quốc, mọi động thái lớn đều có bóng dáng của dầu. Vào thời điểm năm 2025, khi căng thẳng Nga-Ukraine chưa hạ nhiệt, khi Trung Đông vẫn bất ổn, dầu mỏ vẫn là nhạc trưởng điều khiển các mối quan hệ quốc tế. Nhưng dầu mỏ nó có gì mà lại khủng khiếp như vậy? Để hiểu dầu mỏ chi phối thế giới như thế nào, chúng ta phải quay về lịch sử. Câu chuyện về cách nó từ một thứ tầm thường trở thành vua của mọi tài nguyên. Trước thế kỷ 19, dầu mỏ chẳng có gì đặc biệt. Những người cổ đại đã dùng nó để chống thấm thuyền. Người Mỹ bản địa thì bôi lên da trị bệnh. Nhưng mọi thứ thay đổi vào năm 1859 khi Edwin Drake khoan giếng dầu đầu tiên ở Pennsylvania, nước Mỹ. Và đó là một khoảnh khắc lịch sử đánh dấu sự ra đời của ngành công nghiệp dầu mỏ hiện nay. Từ đây, dầu không còn là thứ để thắp đèn nữa mà bắt đầu len lỏi vào mọi ngóc ngách của cuộc sống. Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ hai là bệ phóng lớn cho dầu mỏ. Khi động cơ đốt trong ra đời cuối thế kỷ 19, xe hơi, tàu hỏa, tàu thủy đều cần nhiên liệu. Dầu mỏ với năng lượng cao và dễ vận chuyển, nhanh chóng đã vượt mặt than đá. Rockefeller, ông trùm dầu mỏ Mỹ, đã lập ra Standard Oil vào năm 1870, biến dầu trở thành ngành kinh doanh tỷ đô đầu tiên trên thế giới. Nhưng tầm ảnh hưởng thực sự của dầu mỏ chỉ bùng nổ khi chiến tranh đến. Thế chiến thứ nhất là lần đầu tiên dầu mỏ chứng minh vai trò không thể thay thế. Anh với hạm đội tàu chiến chạy bằng dầu có lợi thế lớn trước Đức, nước vẫn dùng than. Việc Anh chiếm các mỏ dầu ở Iraq và Iran từ tay đế quốc Ottoman là bước ngoặt chiến lược. Churchill, lúc đó là bộ trưởng hải quân Anh, từng nói: chiến thắng của chúng ta được viết bằng dầu. Đức thì thiếu dầu trầm trọng, cuối cùng thua trận. Dầu mỏ từ đây không chỉ là tài nguyên mà còn là yếu tố sống còn trong chiến tranh. Đến Thế chiến thứ hai, vai trò của dầu càng rõ hơn. Nhật Bản tấn công Trân Châu Cảng năm 1941 không chỉ vì tham vọng lãnh thổ, mà còn vì Mỹ áp lệnh cấm vận dầu, cắt đứt 80% nguồn cung của họ.
Nhật buộc phải lao vào Đông Nam Á để chiếm các mỏ dầu ở Indonesia. Bên kia chiến tuyến, Hitler tung quân vào khu vực Kafka để lấy dầu của Liên Xô, nhưng thất bại ở Stalingrad khiến Đức cạn kiệt nhiên liệu. Phe đồng minh thắng lớn một phần nhờ kiểm soát dầu Trung Đông và khai thác dầu nội địa của Mỹ. Lịch sử thế kỷ 20 nói không ngoa là lịch sử của những trận chiến vì dầu. Sau chiến tranh, dầu mỏ tiếp tục định hình thế giới. Sự ra đời của OPEC vào năm 1960 là cú lật ngược tình thế. Trước đó, các công ty dầu mỏ phương Tây như là Shell, BP, Exxon hay còn gọi là 7 chị em đã thao túng giá dầu, bóc lột các nước sản xuất. Nhưng OPEC với Ả Rập Xê Út dẫn đầu đã thay đổi cuộc chơi. Đỉnh điểm là khủng hoảng dầu mỏ năm 1973 khi Mỹ và phương Tây ủng hộ Israel trong cuộc chiến. OPEC đã cắt giảm sản lượng, đẩy giá dầu từ 3 đô la một thùng lên 12 đô la một thùng trong vài tháng. Kinh tế Mỹ và châu Âu lao đao, hàng dài xe xếp hàng ở cây xăng, còn các nước nhập khẩu dầu thì dầu lên nhanh chóng. Dầu mỏ không chỉ là nhiên liệu mà còn là vũ khí chính trị. Sang thế kỷ 21, dầu mỏ vẫn giữ vai trò lớn. Cuộc chiến Iraq năm 2003 của Mỹ dù được biện minh bằng vũ khí hủy diệt hàng loạt, nhưng ai cũng ngầm hiểu là vì dầu. Iraq có trữ lượng dầu lớn thứ 5 trên thế giới và việc Mỹ kiểm soát được nó là cách để họ giữ chân Trung Đông. Dầu mỏ qua hàng thế kỷ đã biến từ một phát minh nhỏ trở thành động lực của lịch sử nhân loại. Bây giờ nói đến kinh tế, dầu mỏ thực sự là ông vua không ngai. Hãy tưởng tượng một ngày không có dầu, xe cộ sẽ ngừng chạy, máy bay nằm im, nhà máy đóng cửa. Hơn 90% giao thông vận tải trên thế giới hiện nay vẫn phụ thuộc vào xăng, dầu diesel và tất cả đều từ dầu mỏ mà ra. Chưa kể dầu còn là nguyên liệu cho hàng triệu sản phẩm, nhựa, hóa chất, thuốc, thậm chí là cả phân bón. Không ngoa khi nói rằng kinh tế hiện đại được xây dựng trên nền tảng là dầu mỏ. Nhìn vào các nước xuất khẩu dầu, ta thấy rõ sức mạnh kinh tế của họ. Ả Rập Xê Út là một ví dụ điển hình. Trước khi tìm ra dầu vào năm 1938, đây chỉ là một vương quốc sa mạc nghèo nàn. Nhưng nhờ dầu, họ trở thành một trong những nước giàu có trên thế giới. Tiền dầu xây dựng những thành phố như là Riyadh hay cũng ở khu vực Trung Đông, còn có Dubai. Từ dầu, họ mua vũ khí hiện đại, đầu tư khắp toàn cầu. Nga cũng tương tự, dầu và khí đốt chiếm gần 40% ngân sách quốc gia, giúp họ duy trì quân đội hùng mạnh và chống chọi với các lệnh trừng phạt từ phương Tây. Nhưng dầu nhờ dầu cũng có cái giá. Khi giá dầu leo dốc như năm 2014 chẳng hạn, hay năm 2020, các nước này ngay lập tức khốn đốn. Venezuela là minh chứng rõ ràng nhất. Từng là một nước thịnh vượng khu vực Nam Mỹ nhờ dầu, giờ đây họ rơi vào khủng hoảng kinh tế trầm trọng khi giá dầu sụp và quản lý yếu kém. Dầu mỏ là con dao hai lưỡi, làm giàu nhanh nhưng cũng dễ kéo cả nền kinh tế xuống vực. Ở phía các nước nhập khẩu, dầu mỏ là gánh nặng kinh tế không nhỏ. Nhật, Hàn, châu Âu, những nơi không có dầu phải chi hàng trăm tỷ đô mỗi năm để mua. Khi giá dầu tăng, mọi thứ đều tăng theo. Vận chuyển, sản xuất, thậm chí giá thực phẩm cũng đội lên vì nông nghiệp hiện đại phụ thuộc vào máy móc và phân bón từ dầu. Khủng hoảng dầu năm 1973 là bài học xương máu. Kinh tế Mỹ suy thoái, lạm phát phi mã, người dân xếp hàng dài ở trạm xăng. Như vậy, dầu mỏ đã đẩy cả thế giới vào hỗn loạn chỉ bằng một cú tăng giá. Ngày nay, dù năng lượng tái tạo như gió hay là mặt trời đang phát triển, thì dầu vẫn không thể bị thay thế. Theo năm 2025, dầu mỏ vẫn chiếm hơn 30% năng lượng toàn cầu. Mỹ nhờ công nghệ fracking, tức là khai thác dầu đá phiến, trở thành nước sản xuất dầu lớn nhất thế giới nhưng vẫn phải nhập dầu từ Canada, Trung Đông. Trung Quốc với nhu cầu khổng lồ tiêu thụ gần 15 triệu thùng dầu mỗi ngày, buộc họ phải ký hợp đồng dài hạn với Nga và Iran. Dầu mỏ vẫn là dòng máu không thể thiếu của nền kinh tế toàn cầu, dù tương lai có thể thay đổi khi xanh hóa tiến xa hơn. Còn hiện nay, từ bàn họp G20 đến chiến trường Ukraine, từ các cảng dầu ở Vịnh Ba Tư đến những đường ống dẫn dầu ở Siberia, dầu mỏ vẫn điều khiển nhịp đập của cả thế giới. Nó không chỉ là chuyện đổ xăng vào xe, mà là câu chuyện về quyền, về tiền và về số phận của cả nhân loại.